ra tuyên bố lên án và phản đối mạnh mẽ hành động của phía Trung Quốc xâm phạm vùng lãnh hải của Việt Nam trên Biển Đông và phá hoại thiết bị khảo sát địa chất trên tàu Bình Minh 02. Theo Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam Đỗ Văn Hậu, vào hồi 5 giờ 58 phút sáng qua, 3 tàu hải giám của Trung Quốc đã xâm phạm vào sâu trong vùng lãnh hải đặc quyền kinh tế của Việt Nam 84 hải lý để phá hoại thiết bị thu sóng siêu âm của tàu Bình Minh 02. Trong lúc tàu này đang thực hiện việc khảo sát địa chất phục vụ việc tìm kiếm dầu khí từ ngày 17 tháng 3 đến nay tại lô 125, 126, 148 và 149 thuộc bể Phú Khánh, cách mũi Đại Lãnh của tỉnh Phú Yên 116 hải lý. Từ 5 giờ sáng, tàu Bình Minh 02 đã phát hiện 3 chiếc tàu này của Trung Quốc chạy với tốc độ lớn vào thẳng khu vực tàu Bình Minh 02 đang hoạt động. Mặc dù đã được các tàu của Việt Nam cảnh báo và tàu Bình Minh 02 đã hạ thấp thiết bị thu sóng siêu âm là một đoạn cáp dài 10 km từ cách mặt nước 6,8 m xuống độ sâu hơn 30 m. Tuy nhiên, tàu hải giám của Trung Quốc đã dùng thiết bị chuyên dụng và có chuẩn bị sẵn để cắt đứt đường cáp này ở đoạn cách tàu khoảng 3 km. Sau khi phá hoại thiết bị, 3 tàu hải giám của Trung Quốc còn uy hiếp các tàu của Việt Nam và thông báo việc tàu Bình Minh 02 đã vi phạm chủ quyền của Trung Quốc. Tàu Bình Minh 02 đã bác bỏ ngay những cáo buộc này và khẳng định tàu đang hoạt động trong vùng lãnh hải thuộc chủ quyền của Việt Nam. Tuy nhiên, liên tục trong vòng 3 tiếng đồng hồ sau đó, 3 tàu hải giám của Trung Quốc vẫn tiếp tục cản trở việc thu lại đường cáp bị cắt của tàu Bình Minh 02. Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam cho rằng hành động này của Trung Quốc là hết sức nghiêm trọng và ngang ngược. Thứ nhất là việc mà tàu Trung Quốc vào sâu trong lãnh thổ của chúng ta, trong lãnh hải của chúng ta để làm cái việc phá hoại các hoạt động bình thường của công tác thăm dò dầu khí của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam là một hành động rất là nghiêm trọng và chúng tôi cho đây là hết sức ngang ngược. Thứ hai là cái hậu quả mà họ gây ra là gì? Thứ nhất là làm hỏng cái thiết bị, thiệt hại về mặt kinh tế rất lớn. Thứ hai là gián đoạn cái quá trình thăm dò khai thác dầu khí của chúng ta. Và thứ ba là có thể gây một cái dư luận không tốt trong các nhà đầu tư về vấn đề ảnh hưởng đến cái quá trình đầu tư của chúng ta ở khu vực ngoài các lô ở thềm lục địa của Việt Nam. Đây được coi là hành động táo tợn nhất từ trước tới nay của Trung Quốc đối với các hoạt động khảo sát, thăm dò dầu khí nằm rất sâu trong vùng lãnh hải và thềm lục địa của Việt Nam. Hành động này đã vi phạm nghiêm trọng Công ước về luật biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc. Ngay trong ngày hôm qua, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã đề nghị các bộ ngành liên quan và chính phủ lên án mạnh mẽ và phản đối hành động này của Trung Quốc, cũng như đòi Trung Quốc bồi thường cho tập đoàn. Khu vực mà chúng ta đang khảo sát là khu vực hoàn toàn nằm trong vùng lãnh hải và vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, cách rất xa đường 200 hải lý, phù hợp với Công ước quốc tế về biển. Và vị trí mà tàu Trung Quốc phá hoại các thiết bị của chúng ta là nằm cách bờ 116 hải lý và cách đường giới hạn 200 hải lý là vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam là 84 hải lý. Sau một ngày khắc phục thiệt hại, ngay trong sáng nay, tàu Bình Minh 02 đã thay thế thiết bị mới và đã trở lại hoạt động bình thường. Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam khẳng định tập đoàn này sẽ vẫn tiếp tục các hoạt động khảo sát địa chất phục vụ việc tìm kiếm và khai thác dầu khí tại lô 125, 126, 148 và 149 thuộc bể Phú Khánh, nằm sâu trong vùng lãnh hải và thềm lục địa của Việt Nam. Hôm nay trả lời câu hỏi của Thông tấn xã Việt Nam về việc ngày hôm qua 26 tháng 5, tàu hải giám của Trung Quốc đã cắt cáp thăm dò của tàu Bình Minh 02 thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam khi đang khảo sát địa chấn trong thềm lục địa của Việt Nam. Quan chức Bộ Ngoại giao xác nhận vào lúc 5 giờ 58 phút sáng ngày hôm qua, trong khi tàu Bình Minh 02 đang tiến hành khảo sát tại lô số 148 trong phạm vi thềm lục địa 200 hải lý của Việt Nam, đã bị 3 tàu hải giám số 12, 17 và 84 của Trung Quốc cắt cáp thăm dò. Tọa độ bị cắt cáp ở vị trí 12 độ 48 phút 25 giây Bắc và 111 độ 26 phút 48 giây Đông, cách mũi Đại Lãnh Phú Yên khoảng 120 hải lý. Quan chức Bộ Ngoại giao cho biết, hôm nay đại diện Bộ Ngoại giao Việt Nam đã gặp đại diện Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội, trao công hàm phản đối hành động nói trên của phía Trung Quốc, yêu cầu phía Trung Quốc chấm dứt ngay, không để tái diễn những hành động vi phạm quyền chủ quyền của Việt Nam đối với thềm lục địa và vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, đồng thời bồi thường thiệt hại cho phía Việt Nam. Nội dung công hàm cũng nêu rõ, hành động nói trên của Trung Quốc vi phạm nghiêm trọng quyền chủ quyền của Việt Nam đối với thềm lục địa của mình, vi phạm Công ước Luật Biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc, trái với tinh thần và lời văn của tuyên bố năm 2002 giữa ASEAN và Trung Quốc về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, cũng như nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước Việt Nam và Trung Quốc về việc không làm phức tạp thêm tình hình Biển Đông.
Theo tin từ Bộ Ngoại giao, ngày 21 tháng 5 vừa qua, tàu PI 90260TS của tỉnh Phú Yên do ông Đỗ Văn Phụng làm thuyền trưởng cùng 10 lao động khác đã bị Brunei bắt giữ. Hiện Bộ Ngoại giao Việt Nam đã có công hàm gửi Đại sứ quán Brunei tại Việt Nam và chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei làm việc với cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tìm hiểu sự việc, đề nghị phía Brunei sớm trả tự do cho ngư dân và tàu cá của ta. Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei đã cử cán bộ xuống gặp gỡ, động viên các ngư dân và cho biết hiện nay toàn bộ ngư dân đều trong tình trạng sức khỏe bình thường. Đại sứ quán sẽ tiếp tục theo dõi sát sao vụ việc, hỗ trợ tối đa và cố gắng bảo vệ tốt nhất quyền và lợi ích chính đáng của các ngư dân Việt Nam.